30 năm trước ở nhà tranh vẫn cưới được vợ, 30 năm sau dù có nhà có xe vẫn ế vợ như thường. 30 năm trước có một chiếc tivi, cả làng tranh nhau xem. 30 năm sau nhà nào cũng có tivi, lại chỉ để làm cảnh. 30 năm trước sinh con thứ ba là bị phạt, phải lén lút sinh. 30 năm sau sinh con được khen thưởng, nhiều người lại chẳng muốn sinh. 30 năm trước là con dâu hầu hạ mẹ chồng, 30 năm sau là mẹ chồng hầu hạ con dâu. 30 năm trước không có thịt mà ăn, sợ mình gầy. 30 năm sau không dám ăn nhiều thịt, sợ